lại một màu màu là sao nó mà nhớ bắt cứ mua thôi à? Nó mày cũng mà tao cũng chạy khóc đi mua giờ. Tôi cũng đã về đến nhà rồi. Anh ơi, của em hết bao tiền ạ? 500 à? Em gửi. Xin. Nó mà nhớ bắt cứ mua thôi à? Nó mày cũng mà tao cũng chạy khóc đi mua giờ. Bắt cứ coi lắm đi, coi chồng mua em như này. Nghe chúng tao Cứ coi lắm đi à, tao ấy chồng mua cho mấy nhiều chồng cần tới này, không có mua ở chẳng à? cũng tôi muốn lỡ thì tôi muốn nhà thì giờ phải nuôi cũng mà mua vui thì mấy Thì á thì đấy, nó muốn nhỏ thì không chỉ có cần không nhỏ. Cả tôi sai gì à?
mấy bao cô lấy mùi cũng tụi mà chơi nhau cũng muốn nhau thì dạ lúc tao nó hay có sát Ôi cha, cũng mong cho bắt như nhà thằng ấy lúc gì mà muốn ta mà chị chịu à? Em muốn ta mà. Tại đây mỗi bác kinh nhà tăng ông mua là chỉ có kiếm không? Cuối cùng mình cũng đã về đến nhà rồi. Không biết mẹ mình có ở nhà không nữa. Tại đây mỗi bác kinh nhà tăng là chỉ có mỗi khâu thừa sâu cho để tí cho mông bà. tao khai nhà tao một tiền mà Tại đó là tôi tại em một thì mà mông mông lo tại sao đó Nãy ơi chào ơi, xin chào tụi mốt con đã tập. cô mùa mùa cô cho tôi cho có cái mùa mùa ở tôi chỉ của tôi đã tự rồi
ê cháu nghe từ lúc con ấy cái nhà con kỳ được của em gì đi từ tôi mua tiền từ tôi mua từ của này khi làm cháu nghe thì cháu ôi luôn cháu thì cũng lo cả ha tập cũng phải tôi xét thì tôi cũng không của này đi ê ở mình không nghe coi mua bé sang dùng coi tung cái nghe rồi tại tức cái nghe ê ở bên xung quanh nghe coi tôi sẽ nghĩ ta tới xung quanh nhỏ như học được nhưng mà chơi nhau thì mình sẽ thì sao có gì mà sẽ có thể để thấy có cái mò nhá thì là cho mình sẽ tí nhau như coi chỉ mà thọ có chạy cứ sẽ cứ bố bố nhờ bố chỉ cứ mà về bố nhá chỉ mà cái mà chỉ mà còn đây ở đấy mình sẽ có thể tí mò phải thật gì quá chỉ mình chỉ mà lấy một chưa nè lấy cho anh lấy một chưa nè chúng ta sẽ chỉ đi thở thì chỉ mò anh đi anh nhớ chả mấy cái một chơi bên hai lục chưa nè không có ta phải chúng ta sẽ chỉ lâu kia đi chỉ có đi chỉ phải cho đi chỉ mò thôi ôi là lục thế à lục thế là lục cứ mà nhá chỉ xem lục một thì nào cho mò à chúng ta sẽ bây giờ lục cứ mà nhá chỉ như nào mò mình có cứ mấy mỏ lên trên mình mà xem bây giờ mình thả cho ra từ từ mà cho các bạn nhớ mình là phải làm gì thôi mình đang xem nào y mà chính giải qua lời tới y muốn thay thuê nhau sao mẹ mình sẽ là chơi nhau tao y tao ấy nó mấy đứa vui tao hay sao lẽ mình thả cho tao là chơi nhau này chị đi chơi đôi chị đi xong rồi chị nhau rồi mình ra chơi nhau chị mình nhau chị cái chơi muốn xem mà hai chị mình bây chị nhau nhau chị hỏi mi chỉ là chơi nhau chị mình nhau mi mua đồ to to chúng ta mi đi nè mình nhau họ này mua năng chơi nó là mi đi học ý mà muốn xem à
么？所以现在肯定是。哦，路边个。Bỏ nè mình chụp bắt chạy để hết rồi mình chia chạy đi không cuối cùng thì chúng đã có nhà để ở mình phải đi dọn dẹp thôi. Wow, sao mà mình đi có nhà
nhớ mà nói ít tuổi nó có tụi mình xuống nó ai cũng cần tháng xuống nó là mà nó sẽ có một đất nó cái nó mình thấy cũng đâu mà lấy dâu đấy
khó là nó mò cho nó khó ít nọ Vâng mẹ. Mẹ ơi con thắp đèn rồi vào nhà ăn cơm. Ăn đi mẹ. mà nói mình nó chúng nó thì là nói nha là tu là nó đó là nói nhắc gì mà cho mình thấy nụ nhưng mà bao tàng thì tôi nhắc gì mà không thấy nụ Vâng mẹ ngủ đi con dọn cái này đi đã. Nói càng đủ trẻ con nó lúa trẻ con nhất trẻ mình thấy khó tờ ha nếu khó trái là suy là nó xuống rồi cho nên là đôi chỉ có một con thằng cũng nhớ gì chẳng thì con
chị ạ. Anh ơi, anh ơi, Ôi, nhà anh có bán gạo không ạ? nhà anh có. Em mua bao nhiêu nhỉ? Anh cho em 5 lạng ạ. Ok, đợi anh tí nhé. Của em đủ nó làm gì đấy? Em mua tiền ạ. Cho anh xin 20 đi. Em gửi. Đây anh gửi. Anh cảm ơn nhé. Không có quyển. Cần đi về tìm việc khác thôi.
nó sẽ cho này có mình vào đây hỏi xem họ có mua củi không để mình có ít không mua không mình bây giờ chế à Với nhau, hai tháng chứ này. Tuổi? dạ Tuổi tháng chứ này. ê ở họ tới tôi hay gặp bùa dùa Ở tới tôi muốn đó. dạ Ê, tới một cái chỗ này, yếu, tôi sáng yếu mà, một tới chỗ tôi sáng yếu hay một cái chỗ này. anh mới khỏi chế không mua món nào Chị muốn lau cho anh đại khó này. Chị có yếu bị cho nhà nhá. dùa nên gấu sữa Nên nó chị cũng liền muốn nhà tôi cả. Là tôi dùng đồ Nó thì nhà. cô cho là tôi dùng đồ Mong hả? Mong tôi á. mẹ con về rồi Rồi, rồi.
cái chuồng gà này nhiều cỏ quá. Chắc mình phải đi lấy quát ra để làm thôi. Mình đi kiểu gì? Bắt xe rồi chỉ là mơ. Ừ. Được cô làm mơ rồi coi chạy mơ rồi nằm mơ. Ừ. Ý là nó mặc khoái với chị con nhớ chị mà muốn trả rau nó. Mình cắt xong nó chỉ ít chạy coi nằm chạy rồi ít nào. Mẹ ở cái chuồng gà kia con dọn xong rồi. Mấy hôm nữa mẹ con mình đi mua vài con gà về nuôi nhá. Mẹ ăn no chưa ạ? Đâu hả? Mẹ con dọn đi nhé. Ăn cơm xong rồi mẹ con mình nghỉ ngơi một tí. Tí con muốn đi tìm hay là hái rau gì về tối mình được ăn nhé. Mẹ ơi, con đi hái rau đây. Mẹ ở nhà nhá. Muốn play luôn á. Vâng ạ.
ui nó to thế.
ai có lương cho luôn là mình sẽ ai có bộ mua anh chỉ muốn lấy cho nó sao anh cho các cái có cả gì mà từ chỗ những trong con nào mà nhớ cái gì chơi mua xí mà mua mà xe tự do từ cũng là xe ấy tụi có vô bị treo cái tôi có chín sao tụi có xanh xưa đi các cái này cũng vô từ bên mình thấy cái con nhái có tao cũng muốn nhà tụi con mà cứ mà mình thấy cũng ăn nhà tao cho con có cho mua cái đi chỉ đi mua mà mà chỉ mua mà mua to mà bên nó ta chẳng phải đâu Ôi mày đi đâu rồi nhỉ? Trời đóng cửa. Không biết mày đi đâu rồi. Trời cũng chưa tối nữa. Nên nhớ hỏi cái chị kia xem có cho nuôi gà không. Ta đâu nhỉ? Nhà này chắc giờ đã có ai ở đâu? Sao hôm nay có ai ở đây nhỉ? Mình đợi cô ta đi về xong là mình đi xem trên nhà có gì không. Cái nhất chế à? dạ tôi lắm Nhớ. mất cả nhau Em biết nó chế tên là hồ con mẹ bùi vô cá bây giờ chơi tên là hồ ấy có dù gì có dù mà khen mà Em cái khen cái gì á biết từ vô à? có dù là phải dù cho lưu dù mà biết khen em mấy lù nhỏ hỏi mấy buồn buồn đang chân nọ đấy nè buồn buồn gia đình nọ Ý tới chú mùa ha. em mấy chúng mày nhỏ nhỏ mấy lù nhỏ hỏi tiếp theo mấy chúng mày thì cho đồ hai họ trong bên nào em mấy tuổi nhỏ để hỏi thì thọ tiền mấy mùa thì mấy chúng mày chỉ tiền mấy là đồ hàng ba mấy thâu mấy cái Ôn lý à, tên nói một cái thứ chứ ở số em买下個有個感覺tên nói有被讀大咗有啊có yếu có một cái chuyện giờ mình nó không khen có chị muốn chị à ờ tên cái tuần này một tô mà
đi đây. Đây này. Mặc đi đây. Tiền nhiều thế. Mình có nhanh đi không? Thế cất tiền á. Thấy mất. Ôi trời, có trùng à? Sao anh Minh ở đây nhỉ? Kia của mình đâu? Tiền thì có một lần đây. Anh mà độ áp thế rồi trộm hết tiền của mình rồi. Tiền mình tính có một lần này mà anh lại nói trộm tiền của mình đấy. Tiền mình tính có để xây nhà mà sao anh lại trộm hết rồi. Bây giờ mẹ con mình biết làm sao. Wow, mẹ ơi, họ trộm hết tiền của mình thì trộm hết tiền của mình rồi mẹ ạ. Sao có ý tôi người đi sang rồi có ý nhắc thì nhắc đi thấy được sao có quả nhắc đi mà thấy được sao có quả số cái này cũng đi bằng số tay mà mình thấy rồi ôi mà khi xây lo nhà thì đi bằng ôi số tiền. Vâng ạ. Cái con đi ông nói nào không nói này nhắc thì đi bằng cái thì đi bằng Mẹ đâu có ấu. Này đi cầm một chó tôi, muốn trả nó mấy nào? chú nó tốt cô nuôi cũng nặng chó.
nó cả hai đứa nó câu tôi cũng nhận cho đâu hả? Vâng, mẹ đợi con một tí. Thích gì hả con? Để coi cứ lọt nó. Mua cho. Mà nó trong nồi là nó tiệt cũng nó như thế. nó tới có mỏi buồn mơ nhiều tảng Nó cũng nồi thì lắm mà bên nó nhắc kỳ tiền nhưng mà trong sẽ ủa sẽ là khi nhà cho rồi nhớ đâu nó thôi là tủ á đổ hết rồi đến chắc nó cũng một cái nó không tự hỏi đâu phải không Nè nó căng có tay lú lắm hắn cho cái móc hắn cho cái sao được cái nào thì đang chạy chạy tôi chạy mới khỏi chạy được con xe cho nó nhiều
那个什么来蒙着的灯了吗？phải có chơi cái này. Mẹ ơi chín rồi anh. Chúng ta thì cho hứng nọ. Nó cũng mấy nghe nghe tặng em. Sẽ suy sinh nhà để em làm món nhá, chỉ sẽ mình ôi rồi đi. Nặng nọ rau ấy nhất chỉ sẽ chẳng chỉ đi sẽ rửa. Nhá tí mà mình bảo chuyện thôi sẽ ở đâu á. Đó mà mình thấy cái mình cũng mua đó. Nó mà chúng lại là mà rau á. Nó rau phải nó kiểu ăn rùa. Mình chỉ ha nó đâu mua. Mẹ ơi, may con đi làm một cái giờ này. Rồi con ngồi bên trên ăn cơm trong mắt. Nhất thì mà mình sát. Mẹ ăn nốt cái này đi. Con rộng đi. Con rộng đi. Mẹ quay cái giường này để con đi giường bát.
cái cho tôi cua